Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 4 tháng 6 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Cao nhân ắt có cao nhân trị. Nếu cộng đồng quốc tế đã quá quen thuộc với các chuyến bay thăm hỏi đầy sát khí của Trung Quốc với hòn đảo Đài Loan, thì hôm nay Trung Quốc đã phải đối mặt với chiến cơ do thám của Mỹ xâm nhập vùng nhận dạng phòng không của Trung Quốc. Trong lúc đó, Đài Loan vẫn tin rằng chiến tranh với Trung Quốc sẽ còn rất xa vời. Nguồn tin mới vừa hé lộ nguyên nhân cuộc gặp ba bên Mỹ-Nhật hàng không diễn ra. Trở lại với Mỹ, nữ Bộ trưởng Lục quân đầu tiên của Hoa Kỳ nhắc lại chìa khóa cạnh tranh Nga-Trung. Ở thế ngược lại, Nga và Belarus cùng lên chiến lược chống lại sự gây hấn của phương Tây. Những thông tin đáng chú ý khác, Hải quân Nga sẽ nhận thêm 7 tàu chiến mới trong năm nay. Trung Quốc lại thúc giục Nhật Bản thu hồi quyết định xả nước thải hạt nhân. Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 4 tháng 6 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Truyền thông quốc tế đã quá quen thuộc với các chuyến ghé thăm của chiến cơ Trung Quốc vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan. Nhưng lần này, chính Bắc Kinh cũng phải trải qua cảm giác đón tiếp những chuyến thăm hỏi không mời của nước đối thủ. Theo bài đăng trên Twitter của sáng kiến minh bạch chiến lược Biển Đông, gọi tắt là SCSPI, thuộc Đại học Bắc Kinh Trung Quốc, một máy bay RC-135U của Không quân Hoa Kỳ đã tiến vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Trung Quốc vào sáng thứ Năm ngày 3 tháng 6 theo giờ địa phương. Máy bay cất cánh từ căn cứ Kandena ở Okinawa, Nhật Bản và bay vào biển Hoa Đông trước khi đi về phía Tây Trung Quốc. Sau đó, nó quay về phía Nam và bay xa tới tỉnh Phúc Kiến trước khi quay trở lại căn cứ theo cùng một đường bay. Tờ Taiwan News cho biết nhiều máy bay quân sự của Mỹ đã thực hiện các sứ mệnh trong khu vực trong 2 ngày qua. Hôm thứ Tư ngày 2 tháng 6, một máy bay tuần tra hàng hải B-8A của Hải quân Hoa Kỳ đã bay về phía Nam dọc theo đường trung tuyến của eo biển Đài Loan, theo Liberty Time đưa tin. Cùng ngày, 2 máy bay nghiêng V-22 của Thủy quân lục chiến Mỹ và 2 máy bay chỉ huy hoạt động đặc biệt MC-30 đã được phát hiện ở kênh Ba Si giữa Đài Loan và Philippines. Cũng trong thời điểm đó, ở phía tây nam của kênh, 2 máy bay trinh sát RC-130, một máy bay tiếp dầu và một máy bay tuần tra B-8A đã được phát hiện. Được biết, RC-135U là một máy bay trinh sát có tối thiểu là 21 thành viên phi hành đoàn, có khả năng định vị và xác định các tín hiệu radar quân sự trên mặt đất, đại dương hoặc trên không cũng như thu thập dữ liệu để phân tích thêm. Hiện chưa rõ Trung Quốc và các khu vực có liên quan đã có hành động nào đáp trả Mỹ hay không. Nhắc đến hòn đảo Đài Loan, dẫu nhiều lần được xướng tên trong những ý đồ sáp nhập đầy tham vọng của Trung Quốc, cũng như đối diện gần như mỗi ngày với các chuyến ghé thăm không thân thiện của Bắc Kinh. Thế nhưng vào hôm qua ngày 3 tháng 6 theo giờ địa phương, nhà ngoại giao hàng đầu của Đài Bắc lại bày tỏ quan điểm hạ thấp khả năng nổ ra chiến tranh ở eo biển Đài Loan trong tương lai gần, bất chấp cả dự đoán của các quan chức hàng đầu của Mỹ rằng xung đột có thể xảy ra sớm nhất trong vòng 6 năm tới. Tờ Japan Times dẫn lời người đứng đầu cơ quan ngoại giao của Đài Loan, ông Ngô Chiêu Tiếp nói rằng: "Chúng tôi không thực sự dự đoán rằng xung đột hoặc chiến tranh sẽ sớm nổ ra bất cứ lúc nào, nhưng chúng tôi đang cố gắng chuẩn bị sẵn sàng. Dù chiến tranh có diễn ra vào ngày mai, 6 năm sau hay 10 năm sau, chúng tôi cũng có những bước chuẩn bị của mình." Được biết, hòn đảo Đài Loan chỉ cách đảo Yonaguni cực Tây của Tây Nam 110 km. Do vậy, từ lâu Tokyo đã rất lo ngại về bóng ma xung đột ở eo biển Đài Loan, và càng ngày cuộc xung đột lại càng mở rộng hơn với sự cạnh tranh Trung Mỹ ngày càng gia tăng, cũng như Trung Quốc đã có những bước đi quyết đoán hơn bao giờ hết trong khu vực. Do vậy, trong thời gian gần đây, Nhật Bản và Mỹ đã có động thái hợp tác nhiều hơn trong việc tăng cường khả năng răn đe nhằm đảm bảo hòa bình trên eo biển Đài Loan. Tokyo đã thể hiện sẵn sàng đối đầu với Bắc Kinh về sức ép quân sự, ngoại giao và kinh tế bằng cách nêu rõ tầm quan trọng của hòa bình và ổn định gần Đài Loan trong tuyên bố chung của các nhà lãnh đạo với EU vào tuần trước và với Mỹ vào tháng 4. Ông Ngô Chiêu Tiếp gọi những cử chỉ công khai ủng hộ Đài Loan của Nhật Bản là rất có ý nghĩa, nói rằng những động thái này đã khiến cho người dân Đài Loan cảm thấy không đơn độc trong cuộc chiến đối đầu với chủ nghĩa bành trướng độc đoán của Trung Quốc. Tuy nhiên, nhà ngoại giao hàng đầu của Đài Loan đã cố gắng làm rõ rằng Bắc Kinh không ỷ lại vào nơi nào, mà trước hết cam kết tuyệt đối với khả năng tự vệ của mình, đồng thời sẽ tiếp tục kiểm tra lại với các đối tác về bất kỳ thiếu sót an ninh nào. Ngoài lĩnh vực an ninh, Tokyo cũng đã tìm cách hợp tác chặt chẽ với Đài Loan trong các lĩnh vực khác, đặc biệt là các vấn đề liên quan đến đại dịch coronavirus. Điều này có khả năng chọc tức Bắc Kinh. Một động thái đặc biệt đã khiến cho Bắc Kinh khó chịu là kế hoạch của Nhật Bản cung cấp cho Đài Loan vaccine COVID-19 khi nước này đối mặt với sự bùng phát đột ngột của virus chết người. Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Toshimitsu Motegi cho biết trước cuộc họp báo cử Gu hôm 3 tháng 6 rằng kế hoạch đang được tiến hành và việc phân phối vaccine có thể đến vào cuối tháng này. Phía Đài Loan ca ngợi kế hoạch quyên góp của Nhật Bản cũng như mối quan hệ bền chặt giữa Nhật và hòn đảo, nhưng từ chối bình luận thêm.
Vào ngày 21 tháng 5 vừa qua, Hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Hàn đã được tổ chức tại Nhà Trắng. 5 tuần sau, thì Thủ tướng Nhật Bản Yoshihide Suga gặp Tổng thống Mỹ Joe Biden với tư cách là nhà lãnh đạo nước ngoài đầu tiên được mời tới Mỹ để đàm phán kể từ khi Tổng thống Biden nhậm chức vào tháng Giêng. Tuy vậy, nguồn tin từ tờ Japan Times vừa tiết lộ, cuộc gặp Mỹ-Hàn đáng lẽ ra phải là cuộc gặp ba bên của Mỹ, Nhật, Hàn theo dự trù ban đầu của chính quyền Mỹ. Chính quyền Biden đã coi trọng chính sách ngoại giao lấy liên minh làm trung tâm. Ngoài ra, kế hoạch rõ ràng xuất phát từ mong muốn của Washington là tạo cơ hội cho các đồng minh châu Á chủ chốt của họ hàn gắn mối quan hệ đã rạn nứt và xây dựng mối quan hệ đối tác ba bên, cũng như các quốc gia cùng chỉ hướng khác, về vấn đề như Đài Loan trong nỗ lực ngăn cản sự bành trướng của Trung Quốc. Tuy nhiên, vì sao cuộc gặp ba bên không diễn ra còn là vì quan điểm riêng của Nhật Bản và Hàn Quốc. Về phần mình, Tokyo đã sẵn sàng chấp nhận các quyết định của Hoa Kỳ, nhưng một số người trong chính phủ đã có lập trường thận trọng đối với một chuyến thăm khác trong thời gian ngắn như vậy. Nếu hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Nhật-Hàn được tổ chức, thì hội nghị thượng đỉnh giữa Thủ tướng Nhật Suga và Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in cũng có thể diễn ra ngay sau đó. Tuy nhiên, một số người trong chính phủ Nhật Bản đã có thái độ tiêu cực về những vấn đề bất đồng từ thời chiến, có thể làm gia tăng căng thẳng giữa hai nước láng giềng trong bất kỳ cuộc nói chuyện nào. Tuy vậy, hai nước cũng sẽ không tránh khỏi cuộc gặp chung trực tiếp với các nhà lãnh đạo từ nhóm 7 quốc gia công nghiệp phát triển G7, dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 11 tháng 6 đến ngày 13 tháng 6 tại Cornwall, Anh. Nguồn tin cho biết, Hoa Kỳ vẫn đang cố gắng dàn xếp một cuộc gặp bên lề cho ba nước Mỹ, Nhật, Hàn trước khi tới cuộc gặp G7 chính thức. Trong lúc đó, phía Hoa Kỳ cũng vừa chào đón nữ Bộ trưởng Lục quân đầu tiên của đất nước mới được sáp nhập, Kristine Wormuth. Theo trang tin quân sự Mỹ Army Times, trong thông điệp đầu tiên của mình gửi đến lực lượng, bà Wormuth đã nhắc đến chìa khóa để cạnh tranh với các đối thủ như Trung Quốc và Nga trong những thập kỷ tới. Đó là các chương trình hiện đại hóa quân đội như hỏa lực chính xác tầm xa và lực nâng thẳng đứng trong tương lai của các phi đội chiến cơ. Nguyên văn lời phát biểu của nữ tân Bộ trưởng Lục quân Hoa Kỳ như sau: Quân đội phải được biên chế, huấn luyện, trang bị và hiện đại hóa để sẵn sàng chiến đấu cho ngày hôm nay, nhưng cũng để đáp ứng yêu cầu của một tương lai không chắc chắn và không thể đoán trước được. Các chương trình hiện đại hóa của chúng tôi sẽ vẫn là ưu tiên hàng đầu để quân đội sẵn sàng đối mặt với những thách thức trong tương lai. Ngoài ra, bà Wormuth cũng nhấn mạnh việc loại bỏ các tệ nạn, làm suy yếu nội bộ quân đội, cũng như đặt các vấn đề về chất lượng cuộc sống và các vấn đề nhân sự lên hàng ưu tiên. Bà Wormuth từng là quan chức cao cấp về chính sách của Bộ Quốc phòng Mỹ dưới thời Tổng thống Barack Obama. Giờ đây, bà sẽ nắm quyền chỉ huy nhánh đông đảo nhất của quân đội vào thời điểm lục quân đối mặt với nhiều thách thức, bao gồm đối phó với các đe dọa gia tăng từ Nga và Trung Quốc. Trong lúc Mỹ lên kế hoạch đối đầu với sự trỗi dậy của Nga-Trung, thì ở một diễn biến khác, các cơ quan an ninh của Nga và Belarus cho biết vào hôm thứ Năm ngày 3 tháng 6, theo giờ địa phương rằng họ sẽ hợp tác chặt chẽ hơn để chống lại những gì họ cho là các chính sách gây hấn của phương Tây. Cơ quan tình báo nước ngoài của Nga SVR và Ủy ban An ninh Nhà nước Belarus, được gọi là KGB, cũng đã đưa ra thông báo trong các tuyên bố giống hệt nhau sau khi các nguyên thủ của hai nước đã có cuộc gặp tại Belarus. Tờ CGTN của Trung Quốc đã trích dẫn lại thông báo chung của hai nước như sau. Trên tinh thần quan hệ anh em truyền thống, SVR của Nga và KGB của Belarus đã đồng ý tiến hành các hoạt động chung nhằm chống lại hoạt động phá hoại của phương Tây, nhằm gây mất ổn định tình hình chính trị và kinh tế xã hội trên toàn liên bang. Không chỉ bắt tay với các đồng minh, Nga cũng không ngừng chạy đua nâng cấp khí tài của mình. Nguồn tin từ TASS cho biết Tổng công ty đóng tàu thống nhất của Nga USC có kế hoạch bàn giao 5 tàu chiến mới nhất và 2 tàu chiến đã sửa chữa cho hải quân trong năm nay. Đơn vị này vào năm ngoái cũng đã bàn giao 11 tàu chiến cho quân đội Nga, bao gồm 3 chiếc sửa chữa và những chiếc còn lại đã được đóng mới. Những tuyên bố này được đưa ra trong khuôn khổ buổi phát sóng trực tiếp của kênh truyền hình Russia 24 tại Diễn đàn Kinh tế Quốc tế San Petersburg hôm thứ Năm ngày 3 tháng 6. Chuyển sang một thông tin về tình hình môi trường. Vào hôm thứ Năm ngày 3 tháng 6, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Vân Bân cho biết Trung Quốc một lần nữa thúc giục Nhật Bản thu hồi quyết định xả nước ô nhiễm từ nhà máy hạt nhân Fukushima ra biển. Ông Uông đưa ra tuyên bố tại một cuộc họp báo hàng ngày khi được yêu cầu bình luận về các báo cáo gần đây của việc rò rỉ nước thải tại nhà máy hạt nhân Fukushima và các cuộc biểu tình mới của một nhóm môi trường ở Hàn Quốc chống lại kế hoạch xả thải. Trước đó, theo thông tin từ truyền thông Nhật Bản, công ty điện lực Tokyo, gọi tắt là TEPCO, đã phát hiện rò rải chất thải hạt nhân từ một bể chứa tại nhà máy điện hạt nhân Fukushima Daiichi và nồng độ chất phóng xạ trong chất thải cao gấp 76 lần so với lượng nước tiêu chuẩn. Ông Uông Vân Bân nói rằng ông đã nhận thấy nhiều báo cáo về rò rỉ nước thải tại nhà máy Fukushima và hải sản ở đó nhiều lần bị phát hiện có mức phóng xạ vượt quá tiêu chuẩn. Một mặt, các báo cáo như vậy cho thấy các biện pháp xử lý nước thải hạt nhân mà TEPCO và chính phủ Nhật Bản thực hiện là không đầy đủ và có nhiều kẽ hở.
Mặt khác, chúng chứng minh đầy đủ rằng việc xử lý nước bị ô nhiễm là rất phức tạp và có tác động sâu rộng, đòi hỏi một thái độ chủ động, thận trọng và có trách nhiệm. Ông Un cũng cáo buộc Nhật Bản đã đơn phương quyết định xả nước thải hạt nhân Fukushima ra biển thay vì các cách xử lý an toàn, cũng như không công bố đầy đủ thông tin liên quan và tham khảo ý kiến của các nước láng giềng và cộng đồng quốc tế. Đó là một hành động cực kỳ vô trách nhiệm, ích kỷ và hấp tấp. Dù bị nhiều người trong và ngoài nước nghi ngờ và phản đối, Nhật Bản vẫn khẳng định kế hoạch này, điều này thậm chí còn sai hơn, ông Un nói thêm. Đại diện Trung Quốc ông Un kêu gọi phía Nhật Bản thu hồi quyết định sai lầm, gánh vác trách nhiệm của mình và quay trở lại đường lối tham vấn và đạt được các thỏa thuận với tất cả các bên liên quan và các tổ chức quốc tế có liên quan, thay vì tiếp tục hành động như một kẻ gây rối. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo phát sóng trên kênh FPNC.